Xin chào các bạn. Bạn có bao giờ trong trường hợp giá đang tăng rất mạnh, bạn vừa bay xong thì thị trường quay đầu giảm thẳng đứng, hoặc bạn sell đúng xu hướng nhưng giá bất ngờ bật ngược quét stop loss? Nếu bạn từng gặp thì rất có thể bạn đã bỏ qua một khái niệm cực kỳ quan trọng trong Smart Money Concept, đó chính là FVG hay là Fair Value Gap. Đây chính là những cái khoảng trống thanh khoản nơi cá mập chưa giao dịch đủ khối lượng và thị trường rất hay quay lại để lấp đầy. Trong video này tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ FVG là gì, cách nhận diện FVG đúng chuẩn, biết được tại sao giá lại luôn quay lại FVG, và qua đó thì tôi sẽ giới thiệu hai cái chiến lược giao dịch với FVG hiệu quả, cách tránh vào lệnh đúng ngay vùng giá chuẩn bị quay đầu. Xem đến cuối video nhé, vì tôi tin rằng qua video này bạn sẽ nhìn biểu đồ hoàn toàn khác. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, cùng tìm hiểu FVG là gì. FVG là viết tắt của Fair Value Gap, có nghĩa là khoảng trống giá trị hợp lý. Hiểu đơn giản ấy, đó là khi thị trường di chuyển quá nhanh, quá mạnh, lệnh mua và bán không được khớp đầy đủ, tạo ra một vùng mất cân bằng giữa cung và cầu. Và thị trường thường ghét sự mất cân bằng, nên đa số trường hợp giá sẽ quay lại chạm vào vùng FVG, sau đó mới tiếp tục xu hướng chính. Nói cách khác, FVG là nơi thị trường chưa giao dịch xong. Một FVG tiêu chuẩn được tạo bởi 3 cây nến liên tiếp. Cây nến thứ nhất thể hiện thị trường bắt đầu chuyển động. Cây nến thứ hai là nến mạnh có thân dài. Và cây nến thứ ba thì tiếp tục xu hướng theo cái hướng của cây nến mạnh đó. Nếu đáy nến 1 cao hơn đỉnh nến 3 thì chúng ta sẽ có FVG giảm. Đỉnh nến 1 thấp hơn đáy nến 3 thì chúng ta sẽ có FVG tăng. Và cái khoảng trống giữa hai cây nến này chính là vùng FVG mà chúng ta cần tìm. Câu hỏi đặt ra đó là vì sao giá luôn quay lại FVG? Có 3 lý do chính cho cái việc này. Thứ nhất đó là cá mập chưa khớp đủ lệnh. Thứ hai là thị trường cần cân bằng giữa cung và cầu. Và cái thứ ba đó là nó quay trở lại để thu hút thanh khoản từ các trader nhỏ lẻ. FVG giống như là một nam châm giá. Cá mập thường có xu hướng đẩy giá đi xa, sau đó kéo ngược về FVG, gom đủ hàng rồi mới chạy theo xu hướng thật sự. Nếu bạn thực hiện lệnh buy ngay trước FVG thì rất dễ bị dội ngược. Nếu bạn sell ngay trước FVG thì sẽ dễ bị quét stop loss. Về cái cách vẽ FVG ấy thì nó cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn tiến hành vẽ FVG theo 3 bước. Bước thứ nhất đó là tìm cụm 3 cây nến có chuyển động mạnh. Bước thứ hai đó là kiểm tra khoảng trống giữa cây nến 1 và cây nến 3. Và bước thứ ba chúng ta sẽ dùng một cái công cụ đó là rectangle để vẽ lại cái vùng đó. Khung thời gian tốt nhất để vẽ FVG đó là M30 hoặc là H1, H4. Với những cái khung quá nhỏ thì sẽ dễ nhiễu. Thế còn những cái khung quá lớn thì sẽ rất ít cơ hội để cho chúng ta có thể giao dịch. Đây ạ, để cụ thể hơn ấy thì tôi sẽ chỉ cho các bạn trực tiếp trên nền tảng MetaTrader 4. Cái khung thời gian mà tôi đang để ở đây đó là khung H1. Đó, và các bạn thấy nhá. Ví dụ trong cái tình huống này chúng ta có 3 cái cây nến liên tiếp này. Đấy, cây nến thứ nhất là khởi đầu cho cái việc giá nó tăng. Cây nến thứ hai đi lên rất là đẹp, và cây nến thứ ba tiếp tục là một cây nến đi lên nữa. Thế thì chúng ta sẽ vẽ được FVG là từ cái điểm nào đến cái điểm nào ạ? Đây, các bạn tìm đến cái cây nến thứ nhất này và cây nến thứ ba này. Ở cái nơi cao nhất của cây nến thứ nhất và cái nơi thấp nhất của cây nến thứ ba ở đây, đấy, thì nó sẽ vẽ ra cho chúng ta một cái vùng. Và để vẽ được cái vùng đó thì tôi sẽ dùng đến cái này gọi là rectangle. Đấy. Các bạn kích vào đó thì các bạn sẽ vẽ ra được cái phần màu xanh này. Được chưa? Ở trước đó thì chúng ta cũng có một số những cái tình huống FVG khác cũng tương đối là đẹp này. Đấy, cây thứ nhất, cây thứ hai, cây thứ ba. Đó. Cái điểm cao nhất của cái cây nến này và điểm thấp nhất của cây nến thứ ba này thì chúng ta có được một cái vùng màu xanh này ạ. Và các bạn thấy này, khi mà giá nó quay lại cái vùng đó thì nó cũng có những cái sự phản ứng này. Đây ạ, quay lại có cái sự phản ứng này. Quay lại có cái sự phản ứng và đi lên. Cái tình huống này thì chúng ta có một cái trường hợp FVG giảm. Và ở đây thì các bạn có thể thấy nhá, cây nến thứ nhất này, cây nến thứ hai, cây nến thứ ba. Vẽ một cái vùng nối giữa cái điểm thấp nhất của cây nến thứ nhất này và điểm cao nhất của cây nến thứ ba. Thì chúng ta sẽ có được một cái vùng FVG như thế này. Đấy. Đây, cái chỉ báo này nhá, là chỉ báo rectangle. Đấy, các bạn cứ kích vào đó thì các bạn sẽ vẽ ra được cái vùng này. Đây, tôi sẽ xóa cái này đi để vẽ lại các bạn thấy nhé. Đây. Đó, thế thì khi mà giá nó quay trở lại cái vùng FVG này, chúng ta sẽ cân nhắc xem là chúng ta có nên thực hiện các lệnh giao dịch hay là không. Nhìn vào các phần đánh dấu FVG này thì chúng ta thấy là
cái nơi để chúng ta quan tâm ấy thì nó không hẳn là một cái ngưỡng cụ thể, giống như là cái ngưỡng cản này, đấy, hoặc là cái ngưỡng cản này, đúng không ạ? Đây, đây, đấy, mà nó là cả một cái vùng giá như thế này, đấy, và đôi khi nó lại đứng chung chiêng như thế này. Để giúp cho các bạn có thể giao dịch hiệu quả hơn với FVG ấy, thì ở đây tôi nêu ra hai cái chiến lược các bạn tham khảo. Chiến lược thứ nhất đó là giao dịch khi giá hồi về FVG. Nguyên tắc thực hiện ở đây đó là chúng ta sẽ đợi giá quay về FVG, sau đó chờ một cái tín hiệu đảo chiều. Cái tín hiệu đó thì nó không cần phải quá rõ ràng, nó là một cái tín hiệu nhỏ cho thấy sự dừng lại của thị trường thôi. Tiếp theo đó chúng ta sẽ vào lệnh theo xu hướng chính. Lấy ví dụ trong một cái xu hướng giảm như thế này, khi mà giá nó giảm như thế, ở phía trên đây chúng ta có một cái vùng FVG. Khi giá hồi về FVG xuất hiện những cái nến như là pin bar hoặc là engulfing, chúng ta có thể tiến hành một cái lệnh sell. Đấy, ví dụ ở đây khi mà giá nó quay lại như thế này, chúng ta có thể thực hiện một cái lệnh sell rất là đẹp ở đây ạ. Khi sell như thế thì vị trí đặt stop loss chúng ta sẽ đặt ở phía trên cái vùng FVG. Thế còn take profit chúng ta sẽ để theo cái tỷ lệ risk reward đó là 12 hoặc là 13. Cũng có thể là các bạn sẽ thả nổi cái phần take profit này. Khi mà giá nó chạy chúng ta dịch stop loss đuổi theo. Và khi dịch stop loss như thế, chẳng may giá nó quay lại thì nó cũng sẽ tự hit stop loss để cho cái lệnh kết thúc. Đấy cũng là một trong những cách take profit rất là hay đấy ạ. Chiến lược thứ hai đó là kết hợp giữa FVG và order block. Nếu như các bạn chưa biết ấy, thì order block nó là một cái vùng giá mà các cái tổ chức lớn như là ngân hàng, các cái quỹ đầu tư đã đặt lệnh mua hoặc là bán với khối lượng rất là lớn. Nó được xác định là một cái cây nến có cái hướng ngược lại so với hướng chính, khởi đầu của cái phần bắt đầu xu hướng chính đó. Ví dụ như này, chúng ta có một cái xu hướng giảm nhé. Thì trước khi khởi đầu cái xu hướng giảm đó thì thông thường nó sẽ có một cái cây nến tăng. Và cái cây nến tăng này, đây là cái cơ sở để cho chúng ta vẽ ra cái order block. Khi kết hợp giữa FVG với order block ấy, thì chúng ta sẽ có được cái độ chính xác cao hơn cho các cái lệnh giao dịch. Cách làm ở đây đó là chúng ta sẽ đợi ở những cái vùng order block và chúng ta sẽ vào trong cái vùng order block đó kiểm tra xem có FVG bên trong hay là không. Khi này chúng ta sẽ chờ quay lại cái vùng hợp lưu là cái vùng kết hợp giữa order block và FVG và chúng ta sẽ vào lệnh tại cái vị trí đó. Đó thì hai cái chiến lược để các bạn có thể tham khảo. Với cái cách giao dịch như thế này thì cái điểm vào lệnh của chúng ta nó không hẳn là những cái vị trí ngưỡng cản đâu ạ. Nó có thể là một cái vị trí trung chiêng ở giữa như thế này chứ không hẳn là vùng phía trên hoặc là vùng phía dưới. Dưới đây là 4 cái sai lầm phổ biến mà các cái trader hay mắc phải khi giao dịch với FVG. Sai lầm thứ nhất đó là không giao dịch theo xu hướng. Các bạn nên biết được cái xu hướng chính của thị trường như thế nào để nương theo. Và quá trình tìm hiểu về thị trường tài chính này thì có lẽ là các bạn cũng đã từng nghe thấy cái câu đó là Trend is friend, tức là xu hướng là bạn. Chúng ta nên tôn trọng cái xu hướng đó trong quá trình giao dịch. Thứ hai đó là không chờ xác nhận mà vào lệnh quá sớm. Khi giá nó quay lại với FVG rồi, chúng ta hãy đợi một cái tín hiệu xác nhận nào đó cho thấy rằng thị trường nó dừng pullback, bắt đầu chúng ta mới thực hiện cái lệnh giao dịch. Sai lầm thứ ba là overtrade, tức là giao dịch quá nhiều, giao dịch với mọi FVG. Việc giao dịch quá nhiều sẽ không giúp cho chúng ta nhiều, mà nó sẽ chỉ làm cho chúng ta căng thẳng thêm và thậm chí chúng ta vào lệnh ở những cái nơi tín hiệu nó không đẹp. Sai lầm thứ 4 đó là không đặt stop loss. Rõ ràng nếu như trong một cái tình huống xấu khi thị trường nó đi ngược xu hướng chúng ta đã giao dịch thì việc không đặt stop loss nó sẽ rất là nguy hiểm cho tài khoản của chúng ta. Bạn hãy nhớ ở đây, FVG nó là công cụ hỗ trợ chứ không phải là thánh chỉ báo. Cho nên hãy tìm đến nó như là một cơ sở tốt cho chúng ta vào lệnh, chứ không hẳn cứ lúc nào có FVG là chúng ta sẽ thực hiện các cái lệnh giao dịch. Vâng, như vậy trên đây là những cái thông tin về FVG mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Qua video thì các bạn cũng đã biết được FVG là gì, cách nhận diện FVG, vì sao giá lại quay về, cũng như là các cái chiến lược giao dịch với FVG hiệu quả. Nếu bạn áp dụng đúng thì FVG sẽ giúp bạn tránh vào lệnh sai thời điểm, bắt điểm vào lệnh đẹp hơn, giao dịch như là cá mập chứ không phải là cá con. Và đây cũng là toàn bộ những cái nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích, nhớ nhấn like, subscribe kênh, comment ý kiến của bạn về FVG và cách bạn giao dịch với Smart Money Concept nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.